Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, dưới sự chỉ bảo tận tình của Ngô Thanh Phong, Diệp Phàm và Bàng Bác đã học được kiến thức cơ bản của đạo kinh. Tiếp sau đó bọn họ đã được vị lão nhân này hướng dẫn đi tới Linh Cư Nhai, nghe huyền pháp để hiểu rõ hơn về những điều mà ông đã giảng dạy suốt thời gian qua. Thế nhưng khi vừa đến nơi, bọn hắn đã gặp phải phiền phức, một tu sĩ tên Hàn Phi Vũ đã kiếm chuyện gây sự với bọn họ. Vốn không thích lo chuyện bao đồng, nhưng Bàng Bác không phải kiểu người nhẫn nhịn, cho nên một cuộc chiến đã nổ ra. Trong lúc hai bên chiến đấu vô cùng gay gắt thì đã có hai người đến can ngăn, việc Hàn Phi Vũ trước nay luôn có thói ma cũ bắt nạt ma mới, nên sớm đã không thuận mắt nhiều người. Chỉ bởi vì hắn là cháu của Hàn trưởng lão, cho nên đa số những người bị bắt nạt đều không muốn gây thủ chuốc oán, dù sao việc Hàn trưởng lão kia cũng là luyện dược sư. Lần này phải bỏ đi trong sự ấm ức, Hàn Phi Vũ quyết không có dễ dàng buông tha hai người đơn giản như vậy. Trở về, hắn bắt đầu điều tra lý lịch của cả hai. Một thời gian sau, khi hai người đến Linh Cư Nhai nghe pháp, Bàng Bác rốt cuộc có cảm ứng, cảm nhận được sự tồn tại của sinh mệnh chi luân đang dao động trong cơ thể dù còn rất nhỏ. Việc hắn phải làm tiếp theo đó là mở ra khổ hải, chuẩn bị để sau này phóng ra cội nguồn của thần lực. Diệp Phàm thì vẫn chưa thể cảm ứng được sinh mệnh chi luân, dưới rốn hoàn toàn yên tĩnh, không có một gợn sóng nào. Ngay cả Ngô Thanh Phong lão nhân cũng không thể đem tiên khí phá vỡ để đi vào dò xét, chứ đừng nói tới hướng dẫn hắn tu luyện. Thế nhưng mỗi ngày sau khi tu hành, hắn đều có thể cảm thấy được thần thanh khí sảng, toàn thân thư thái tràn đầy tinh lực. Sáng hôm đó, cả hai đến nghe pháp như thường lệ. Sau khi truyền pháp xong xuôi, vị lão nhân tóc trắng phát cho mỗi người một bình bách thảo dịch. Nước uống ở trong bình cũng cực kỳ quý giá, 3 tháng mới được phát một lần, tức là 1 năm mỗi người chỉ được lĩnh 4 bình mà thôi. Sau khi uống vào dung dịch trong bình ngọc, Bàng Bác cảm thấy khổ hải của mình dường như mở rộng ra một chút, khiến hắn vô cùng vui sướng. Còn Diệp Phàm, anh ấy lại chẳng thấy có hiện tượng gì xảy ra. Nhìn vẻ mặt bình tĩnh của hắn, Bàng Bác tin rằng dù khó khăn đến mấy, Diệp Phàm chắc chắn sẽ không bỏ cuộc. Thời gian tiếp theo, cả hai vẫn tiếp tục duy trì đến Linh Cư Nhai, nghe pháp. Những lúc rảnh sẽ cùng nhau vào núi rèn luyện thân thể. Cũng trong lúc này, tại một căn phòng tăm tối trong sơn môn, một tu sĩ trẻ tuổi bước vào trong phòng, gặp người thân của mình để nói ra tin tức gì đó. Trong căn phòng âm u, Hàn trưởng lão nghe tin vô cùng phấn khích. Ông đã thưởng cho Hàn Phi Vũ một món pháp bảo do chính ông tự luyện chế ra. Vật trước mắt chính là thanh mục ấn. Khối vuông này thoạt nhìn đơn giản, nhưng một khi phát động sẽ không ngừng bành trướng, sức nặng có thể tới ngàn cân. Sau khi tiếp nhận thanh mục ấn từ trên tay thúc công của mình, Hàn Phi Vũ cũng rời đi. Mục tiêu tiếp theo của hắn chính là hai người Diệp Phàm và Bàng Bác. Trở lại với Diệp Phàm và Bàng Bác, sau khi nghe truyền pháp tại Linh Cư Nhai, hai người trở về phòng nghỉ ngơi. Trên đường trở về, bọn họ lại bị hấp dẫn bởi mấy con tiên hạc trắng tinh. Thời gian qua, luôn ăn uống đạm bạc khiến cả hai có chút thèm khát món thịt nướng. Chẳng nói chẳng rằng, cả hai quyết định đuổi bắt mấy con tiên hạc kia. Thế nhưng sự thật giống như trưởng lão Ngô Thanh Phong đã nói trước đó. Tốc độ của đám tiên hạc này rất nhanh. Không chỉ vậy, một khi gặp nguy hiểm, nó còn có thể phát động công kích tấn công đối phương. Bàng Bác vừa chụp được chân của con tiên hạc nọ, thì nó bỗng chốc bay vút lên cao, làm cho hắn bất đắc dĩ chỉ có thể bám chặt trên lưng con tiên hạc này. Diệp ở phía dưới vừa thoát khỏi sự truy đuổi của đám tiên hạc, lúc này hắn đứng ở vách núi không người thở hổn hộc. Thế nhưng chỉ một giây sau đó, Bàng Bác bỗng hét lên, bởi vì cách đó không xa, một con tiên hạc đang dùng tốc độ ánh sáng phóng ra một đạo lưu quang về phía Diệp Phàm. Cũng may thời gian vừa rồi vẫn chăm chỉ tập luyện, cho nên hắn rất nhanh đã né tránh được một đòn công kích cường đại kia. Hai người bọn họ trong thái cổ cấm địa, ngoài ý muốn hái và ăn được một loại thánh quả, lại uống được nước thần tuyền. Thể chất thoát thai hoán cốt được cải thiện cực lớn, khí huyết vô cùng dồi dào. Người bình thường rất khó có khả năng đến gần đám tiên hạc, nhưng Bàng Bác và Diệp Phàm từ khi đến đây như trở thành khắc tinh của bọn chúng. Lần trước bị Ngô trưởng lão bắt được vẫn chưa thể khiến cả hai từ bỏ đi món thịt nướng, được coi là mỹ vị nhân gian. Bởi vậy lần này cả hai quyết tâm bắt được đám tiên hạc này cho bằng được. Cả hai mải miết đuổi theo một con tiên hạc to béo mà không hề biết nguy hiểm đang cận kề. Đến đây thì công hết tập 9 siêu phẩm Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.